duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Chuyện tình của tôi và em trong sáng như trăng rằm, từ đầu bên nhau ta cùng mơ về tương lai nhé em. Có trăng có sao trên trời, có anh có em bên đời, mình cùng nhau tay nắm tay vui đùa đi hết con đường. Ngóng bên dòng sông ai nhạc hoa trông giống như thiên thần, lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la, la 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 la, mong kết duyên đôi ta trăm năm suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào nào phải gió bay qua, có phải em là sương mơ mà
mẹ rằng rồi thương ai phải tỏ bày. Lỡ thích anh em phải cua cho đổ. Em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão tố. Con sống tình lên đền và nhấp nhô. Về quê em yên bình không xô bộ. Mệt mỏi lo toan anh bước lại thành phố. Nơi yên bình vẫn là đất miền Tây. Nhà em đủ ấm để anh không bỡ ngỡ, vừa đủ nồng để là khách bơ vơ. Nên anh ơi nơi đây có em chờ. Anh đừng lo sợ khi trong tay chưa có gì. Rụng đồng nhà em bao la và bát ngát. Anh chịu hợp tác thì hai ta cùng phiêu bạc. Can you feel me? Ngóng bên dòng sông ai nhà hoa trông giống như duyên thần. Lòng thầm bên đây muốn cùng em vui đùa và hát ca. La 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 la. Mong kết duyên đôi ta trong những suốt đời nhé em. Có phải em là mưa rào nào phải gió bay qua? Có phải em là giấc mơ mà dần kín lối đi? Đã mây xây nên biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trông thương trông nhớ mong chờ thôn thơ. Đám cưới bên đàn tân bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm nay để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây hợp coi mất em rồi. Bằng trái cây trầu cao chúng ta cùng ân nghiền. Phải em là mưa sao nào phải gió bay qua? Có phải em là sương mơ mà giăng kín lối đi? Làm anh say đắng biết bao lần đây cho anh ngất ngây lòng, cho tim anh trọn thương trọn nhớ mong chờ thôn thơ. Đám cưới bên làng tưng bừng làm anh thấy xôn xao. Cố gắng anh chạy năm nay để làm sao cưới em. Họ hàng cô bác ở xa về đây hợp đôi mắt em rồi. Mang trái cây trầu cao chúng ta cùng cất nhìn. Mai nụ hôn
nay anh sẽ ghi nhớ mãi giây phút này. Ánh mắt ấy lung linh ly rượu mừng ngày hạnh phúc. Cười lên đi cô gái, là em chưa ai, ngại chi lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng đẹp như một anh trăng, đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mỗi sớm mai nụ hôn anh em ai sẽ đánh thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui, anh hứa trọn đời ở bên anh nhé. Cảm ơn em như tháng ngày qua em đã đến bên
lướt qua ngày tháng mãi trôi theo hình dung kia. Nụ cười xinh bờ môi công dáng em yêu kiều, trong bông hoa sắc này giữ mãi cho riêng mình em thôi. Lời yêu thương có đơn phương với em không? Trái tim này đã lỡ yêu em từ bao lâu? Người con gái dịu dàng như những cánh hoa hồng, liệu rằng anh biết tình mình muốn nói nhớ em được không em? Chờ hỏi ông dẫu bao lâu cũng không sao. Mình ăn nói xinh đẹp tuyệt vời, về sau nụ cười cả ánh mắt khiến ta lại càng muốn kề nhau. Dẫu mai sau có bóng nàng mỹ nữ sắc hoa gọi mời thì nàng ơi ta sẽ luôn ở bên em trọn đời. Bye.
dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió, nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không Thank you.
Vâng, chút xíu ạ. Trời, nhìn đây luôn nè Dâm ơi. Đây nha. Rồi, cô dâu nè. Cô dâu, Chết hiệu đồng bằng à, công tác 6.
lận này. Bắt chai sát dòng còn xuống. Đúng rồi. Chờ đây nha. Anh biết cả đời này em.
Sao ta vẫn sẽ tự hào vì đã luôn bên nhau.
Thầm thương cô gái bên sông, nhà em gần ngay làng bên cách mấy xóm nghèo. Ngày xưa thường qua nhà nhau nhảy múa tung tăng, tình như trẻ con hồn nhiên ta không biết gì. Thời gian dần trôi thật nhanh thấm thoát thôi đưa, còn đâu ngày xưa đừng nhìn giống chơi tháng ngày. Giờ em càng lớn càng xinh mắt biết lòng lành, mẹ cha thường hay bảo em bên tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi, chốc quê ta nức tiếng cười, người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời, mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta xin thêm may nhau tì một gia đình nho ấm áp, hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta yêu thương đến lúc già, biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng phôi phai. Thành thị có bao nhiêu cô anh vẫn không hề lay động, vì lòng này đã chốt thương người đã khiến anh thành say mộng. Ta bên nhau từ thổ bé tháng ngày cho anh thầm thương em nít na và dịu hiền hay qua nhà chơi và thường thắm. Thường chiếc áo bà ba, câu hỏi em hát con sông, không đâu đẹp bằng quê ta, có đất trời dòng sông mênh mông. Có cô thôn nữ dịu hiền, một mặt chẳng phấn son, nét giản đơn với tảo nâu cho anh thương cả hương tóc mà non. Anh chẳng ngờ thuộc mấy con sông, đến bên em dù gần dù xa. Miền Tây sông nước mênh mông, tình người mặn nồng trên đất phù sa. Đám cưới miền Tây rộn vang tiếng hát, hạnh phúc không khó đâu, đời sẽ đẹp hơn biết mấy khi thanh xuân mình có nhau. Miền Tây bao la cánh cò, em bên sông non lá đợi miên. Anh thương cô gái thôn quê, thề một dạ trong bội duyên. Ngọt ngào em cắt dòng hồ, quê miền Tây cứ trái đơm hoa. Chỉ cần cha mẹ đồng ý em về làm dâu nhà anh nha. Còn đâu ngày xưa bình yên giống chơi tháng ngày, giờ em càng lớn càng xinh mắt biết lòng này. Mẹ cha thường hay bảo em bên tôi lấy chồng. Ngày mai mình cưới nhau đi, cho quê ta nức tiếng cười, người đi đầu xóm cuối xóm rộn ràng đám cưới bên sông. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta bên nhau đến suốt đời, mặc cho đời lắm sóng gió mình cùng nhau dẫn tay qua. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta sinh thêm may nhau thì một gia đình nho ấm áp, cần gì hạnh phúc đâu xa. Ngày mai mình cưới nhau đi, ta yêu thương đến lúc già, biển xanh dù có hoa đá thì tình ta chẳng vội phai. Ngày mai mình cưới nhau đi, quê miền Tây rộn vang tiếng cười, bà con cô bác chúc phúc cho đôi vợ chồng mình trăm năm. Đám cưới miệt vườn, ước dâu bằng thềm ghe, mái nhà tranh hoa quả thêm vàng, hạnh phúc khi dòng đều bon chen. Em xinh đẹp phải tạo cưới, anh phết đen cho em cầm bông. Ta bên nhau phải bao hạnh phúc mà bao người thầm mong. Vợ anh là cô vợ hiền, một mặt chẳng kêu xa, hãy tin anh là nơi tin cậy, ba anh chẳng biết nói lời đi qua. Cưới nhau về anh lo ruộng cấy, em đã việc nhà và chăm con. Áo lót vai có em may vá, bữa cơm em nấu thì càng ngon. Mười lời hứa không bằng thực hiện, mãi bên em đến bạc đầu. Màu hạnh phúc cùng vẽ tô tình cảm chẳng bao giờ nhạt màu. Mỗi tối ta ở cạnh nhau, lấy tay anh em gối đầu. Mái nhà tranh hoa quả thêm vàng, chẳng mơ cao sang mấy tầng lầu. Đời ta khi có nhau thì dòng đời đầy êm mã. Thành anh gửi em xin trân trọng đừng đem trả. Ngày mình cưới nhau đi.
mình cưới nhau đi, cưới nhau về một rồi. Nhà em cái gì, nhé cái gì? Sống một mình đã bao lần, giờ có nhau sưởi ấm em chịu không? Em ơi, mình cưới nhau nha, cưới cho vừa lòng bà với má. Hối anh hoài, cũng hối em hoài, thôi thì bao hiếu cho ông bà nhà. Anh sẽ mang châu cầu vui đổi đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm trong em, xin mẹ cha được bên cạnh cùng ngủ cùng với em, còn đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới, bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Những điều sắp hào nhau đợi nhạc thời rất tươi, là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui cuộc đời. Trời mưa chân có ánh trăng thế có ai đi
áo đầy đàn em ơi. Ngày mai đám cưới anh đưa em về, mình về miền Tây. Xin phép mọi nhà gái nhận cờ chúc ông bà
21 ca, trong đó 4 cái kiện cổ, 1 sợi dây chuyền, 2 lắc, 4 đầu tay. Giờ thì đồng trong ngày đám cưới hôm nay để của cô dâu cũng như gia đình là số tiền là 50 triệu đồng. Chương trình tổng họ với nhà gái cũng như hai họ biết. Trời cao tiếng hát em đầy say ngất ngây bao người khiến anh lòng đắm say. Chàng nắm tay em trao ngàn chiếc hôn, ánh mắt yêu thương như không xa rời nhau. Tiếng nói yêu em anh mãi yêu muôn đời, mãi trao tình thắm nồng. Câu ước thề nên ghi đời không xa rời nhau, cùng nhau mình tay nắm tay đến muôn ngàn kiếp sau. Ngàn khúc ca vui từng bừng pháo hoa, đám cưới đôi ta vui sung sướng như mùa xuân. Chính những vòng tay đã kết duyên cao trầu, mãi như tình yêu đầu. trao ngàn chiếc hôn, ánh mắt yêu thương như không xa rời nhau. Tiếng nói yêu em anh mãi yêu muôn đời, mãi trao tình thắm nồng. Câu ước thề nên duyên em nguyện yêu có anh, mong ông trời minh chứng chứng cho tình yêu chúng mình. Một lòng yêu anh mà thôi, trọn cuộc đời không xa rời nhau. Cùng nhau mình tay nắm tay đến muôn ngàn kiếp sau. Ngàn khúc ca vui tình bừng pháo hoa, đám cưới đôi ta vui sung sướng như mùa xuân. Chính những vòng tay đã kết duyên cao trầu, mãi như tình yêu đầu. Những vòng tay đã kết duyên cao trầu, ngàn đời yêu nhau thắm nồng. Yeah.
tay vẽ hồng giật mình. Mười ngón tay to hồng nét hồng, ngón kế bên du ta trong tình đôi. Ngón giây duyệt tiếng ca em đêm, ngón tay vẽ tình yêu. Tay vẽ hồng giấc mơ, mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Ôi ngón nào xinh xinh, ai ai vừa đeo nhẫn kia. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã. Cho phép chúng tôi được trân trọng giới thiệu lên sân khấu chủ hôn họ nhà gái, chính là song thân phụ mẫu của cô dâu Ngọc Sen. Chúng tôi xin được mời lên sân khấu ông Lê Văn Hao và bà Trương Thị Mỹ Nga. Quý vị ơi, quý vị hãy dành một tràng pháo tay để chào đón chủ hôn họ nhà gái của chúng tôi hôm nay ạ. Và hôm nay ông bà chủ hôn họ nhà trai cũng đến với gia đình chúng tôi và đón nhận được một nàng dâu thảo. Chúng tôi kính mời lên sân khấu ông Vạn Hoàng Vân và bà Phan Thị Hoa. Quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn nữa ạ. Tình cha mẹ biết thế nào diễn tả, hơn sông dài, hơn cả biển ngoài xa. Vợ ông bà chú hùng và nhà trai đang nở những nụ cười thật tươi, tiến lên sân khấu để chúc mừng ngày cưới hạnh phúc của hai con. Thank you.
hạnh phúc hơn khi nghe bây giờ đây sự xuất hiện tuyệt vời của cô dâu chú rể của chúng tôi. Nếu như có được những tràng pháo tay của tất cả quý vị, tô điểm cho ngày cưới hạnh phúc, cô dâu Lê Thị Ngọc Sen sánh duyên cùng với chú rể Vạn Con Kha, và một tràng pháo tay quý vị ơi. Hôn nhân là bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời của mỗi con người, và niềm vui của những cặp đôi yêu nhau là họ mong muốn sánh bước cùng với người mình yêu, tay trong tay trong niềm vui quan trọng. Quý vị thân mến, và không có gì vui sướng hơn khi ngay bây giờ cho phép hai bên gia đình của chúng tôi có thể nói lời cảm ơn gửi tới quý vị bằng một cái gật đầu. Xin gửi tới quý vị lời chào trân trọng nhất. Và những lời cảm ơn ngày hôm nay được sự cho phép từ phía gia đình họ nhà gái, cho phép với anh cùng với những người làm chương trình, dịch vụ âm thanh Linh Minh cùng với dịch vụ ẩm thực Thu. Chúng tôi xin thay lời gia đình họ nhà gái, họ nhà trai cảm ơn quý vị quan khách đã cùng đến đây tham dự chương trình. Trong cuộc sống của chúng ta thì không có điều gì gọi là hoàn hảo. Buổi lễ ngày hôm nay cũng không khó tránh khỏi sự sơ sót. Hai bên gia đình chúng tôi rất mong quý vị quan khách, chúng ta vì tình thương mến thương, có thể thông cảm mà bỏ qua cho những sơ sót ấy. Nếu như tất cả quý vị đồng ý thì quý vị ơi có thể dành một tràng pháo tay để chúc mừng hạnh phúc. Vâng, cảm ơn quý vị ạ, những tấm chân thành của quý vị rất là nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào nghi thức đầu tiên, một nghi thức truyền thống của con người Việt Nam chúng ta đã có từ ngàn đời. Phụ mẫu nặng tình thâm, phu thê nhân nghĩa trọng. Em ơi, hãy nhớ lấy lời, nay ta nên nghĩa là nhờ mẹ cha. Và cô dâu chú rể chúng ta sẽ dâng lên hai bên cha mẹ các bánh sinh thành, những ly rượu hiếu kính để đền đáp công ơn giáo dưỡng trong suốt bao nhiêu năm tháng qua. Thầy thật nhiều sức khỏe. Và cảm ơn cha mẹ đã cho cô dâu Ngọc Sen một cuộc sống hôn nhân hạnh phúc và đã nuôi dạy con khôn lớn lên người hôm nay. Và người chồng hôm nay con nhận được đó là tình cảm yêu thương của cha mẹ dành cho con. Con hôm nay thì không có gì hơn khi con gái hiếu thảo trong ngày vui quan trọng của cả cuộc đời của mình. Con xin phép được gửi tặng cho mẹ một nụ hôn hiếu nghĩa, thầm cảm ơn mẹ đã hy sinh vất vả vì con suốt cả cuộc đời này. Xin được mời cô dâu hãy gửi tặng cho mẹ ruột của mình một nụ hôn. Quý vị có thể dành cho cô dâu chúng tôi một tràng pháo tay được không ạ? Thật là cao và dùng tiếng thật là to để cùng chúc phúc cho hai bên gia đình của chúng tôi. Quý vị ơi, sẵn sàng chưa ạ? 1, 2, 3, xin mời. Hôm nay kết nghĩa thông gia, chúc cho hai họ đậm đà tình thân, bền duyên hạnh phúc trăm năm. Châu hiền lễ thảo được lòng mẹ cha. Và gia đình chúng tôi đang cùng bắt tay với nhau để tình nghĩa thông gia được gắn bó. Đây là một nền tảng tốt đẹp để hai bên cha mẹ xây dựng hạnh phúc cho hai con. Và Duy Anh xin phép được khép lại phần 1 của chương trình là nghi thức truyền thống. Kính mời hai bên cha mẹ có thể nắm tay nhau và trở về bàn tiệc ạ. Và cô dâu chú rể chúng ta hãy tiến tới thắp ly hạnh phúc ngày hôm nay.
phòng này. Và lúc nào đó, cô dâu kể lại chúng tôi là những người con hiếu thảo. Nhớ tới cầu mừng sinh các loài những bánh cưới nó có một ý nghĩa, một cái thông điệp như thế này quý vị. Là cô bạn trẻ chúng tôi đã tạo ra một bánh cưới sẽ cùng nhau xin chia sẻ. Mãi cho em những điều đẹp nhất
trên đời, ngàn vì sao sẽ minh chứng tình anh gửi em. Mong đến khi ta gặp nhau, những đêm hôn tặng em, trái tim sẽ chung nhịp từ phút giây này. Mong ta mãi bên nhau, nguyện sẽ không thay đổi.